hướng cây cờ kìa, hoặc là cái thuyền kìa. Đi giữa hai cây cờ. Đó, đi giữa hai cây cờ. Rồi nhả lại một xíu. Rồi đúng rồi, nhắm thẳng hướng, giữ nguyên. Rồi. Ok, giỏi. How you feeling, Bella? Fine. I have five. You sound like skipper, you sound like captain. Five. Kiểu như Giữa hai cây cờ này đến cây cờ kia nha con. kiểu như đang căng thẳng với bà mà hỏi hoài. Just relax. Take a breath.